Dù phần lớn chúng ta sinh ra và lớn lên ở đô thị, nhưng chúng ta vẫn có một mối gắn kết kỳ lạ với thiên nhiên. Mỗi lần bước vào những cánh rừng, những con đường xưa cũ, tâm trí tôi thư thái và nhẹ nhõm đến kỳ lạ. Do đó, sau khi nghe kể từ một người bạn, tôi đã không thể ngăn mình đến nơi đây, Togakushi, nơi thiên nhiên và con người kết nối với nhau và bước đi trên con đường mòn từ 1000 năm trước. Nằm ở tỉnh Nagano, Togakushi được chia thành 3 khu: đền thượng, đền trung, đền hạ. Khu đền hạ gồm 2 đền, Hokusa và Hinomikosa. Trước mắt tôi là đền Hokusa, nơi thờ con trai của thần Kemu và cũng là thần bảo trợ cho phụ nữ và trẻ em, được phủ đầy bởi những phù điêu được chạm khắc cực kỳ tinh xảo. Ở bên phải đền Hokusa, bạn sẽ tìm thấy một con đường mòn dẫn tới ngôi đền tiếp theo. Truyền thuyết kể lại rằng nữ thần mặt trời Amaterasu vì tức giận trước những hành động bất kính của em trai mình là thần gió bão nên đã tự giam mình trong hang trời và lấp cửa hang lại. Trời đất vì thế mà tối sầm, khiến các chư thần lo lắng họp bàn tìm cách để mời nữ thần mặt trời ra. Thần Kemu bèn nghĩ ra một kế, đó là tổ chức một bữa tiệc linh đình trước cửa hang. Giữa lúc bữa tiệc lên đỉnh điểm, khi thần nghệ thuật đang biểu diễn điệu múa của mình, thì nữ thần mặt trời vì lòng hiếu kỳ nên đã hé mở cửa hang. Đúng lúc đó, thần sức mạnh tóm lấy cửa hang và quẳng đi. Cửa hang đó văng đến Nagano và trở thành vùng Togakushi ngày nay. Bản thân chữ Togakushi được ghép lại bởi 2 hán tự, có nghĩa là cánh cửa và ẩn dấu. Ngôi đền tiếp theo của khu đền hạ chính là Hinomikosa, ngôi đền thờ vị thần nghệ thuật đã biểu diễn điệu múa để dụ nữ thần mặt trời ra khỏi hang. Theo phong tục của người Nhật, quy trình cầu nguyện bao gồm cúi chào, vỗ tay 2 lần, cầu nguyện và cúi chào một lần nữa. Người Nhật tin rằng vạn vật đều có linh hồn, những cây cổ thụ hàng trăm năm tuổi đều có thần linh trú ngụ trong đó. Do đó, phía sau, bên phía tay trái của ngôi đền là một ngôi miếu nhỏ, thờ một cặp đôi cây tuyết tùng đã đứng cạnh nhau suốt 500 năm qua. Họ gọi đây là Meotoshugi, nghĩa là cây tuyết tùng phu thê. Tiếp đó, tôi quay trở lại con đường mòn khi nãy để tiếp tục đến đền trung. Sau khoảng 15 phút, tôi đến một thị trấn nhỏ nằm xung quanh đền trung hay Chusa. Đón chào tôi là chiếc cổng torii cao 11 mét đầy uy nghi. Đây cũng chính là ngôi đền thờ thần Kemu, vị thần đã nghĩ ra kế lừa nữ thần mặt trời ra ngoài. Và sau khi bước lên hết những bậc thang đá, tôi không thể thốt ra một lời nào. Ngôi đền cổ kính, uy nghi như được ôm trọn lấy bởi khu rừng vàng và những hàng cây tuyết tùng hàng trăm năm tuổi. For the grown-up phase with one best friend, it was easy going wrong. Life was anything but fair, but somehow we didn't care. Way back then, so all the movies on a big screen when we couldn't afford to pay the price. We snuck in through the back. Từ bên trái của ngôi đền, đi thêm 1,7 km là tới khu đền thượng. Hold up. When did we grow up? When
Planted dreams give way to plans. Wonder slip through our hands. Just hold up, just hold up. Và cuối cùng, tôi cũng đến được khu đền Thượng. Vì là một trong những nơi linh thiêng nhất Nhật Bản, nên con đường tôi đang đi cũng chính là tuyến đường hành hương có từ khoảng 1.000 năm trước. Người ta nói rằng những con đường này vốn được thiết kế để những ai bước chân trên chúng phải chậm lại, lắng nghe và suy ngẫm nhiều hơn. Và trong cái xe lạnh của mùa thu, khi tôi bước qua cánh cổng đỏ dẫn tới con đường dài gần 1 cây số với hàng cây tuyết tùng trăm năm tuổi, tôi cảm thấy như mình lạc vào thế giới mà tôi ngỡ chỉ tồn tại trong những trang sách cổ tích. Đền Thượng gồm 2 đền, Kuzuryusa và Okusa. Kuzuryusa là ngôi đền thờ thần rồng 9 đầu, cai quản nguồn nước nơi đây. Bên phải của nó chính là Okusa, nơi thờ vị thần sức mạnh đã ném cửa hang tới đây. Trong ánh nắng chiều, tôi nhìn lại những ngôi đền và hàng cây cổ thụ một lần cuối. Người ta kể rằng những thân cây này đã sừng sững ở đây suốt 800 năm, khiến tôi không khỏi tò mò chúng sẽ kể những câu chuyện gì nếu như cây biết nói. Tuy nhiên, bây giờ, với tâm trí bình thản trở lại, tôi đã sẵn sàng trở về cuộc sống đô thị bận rộn và yên tâm khi biết rằng con đường này luôn sẵn sàng chào đón tôi trở lại. Chào các bạn, mình là Thịnh, editor của vlog này. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để đi từ Tokyo đến Togakushi. Có nhiều cách để đi từ Tokyo đến Togakushi. Tuy nhiên, theo mình, cách thuận tiện nhất là các bạn đi theo tuyến Hokuriku Shinkansen từ Tokyo đến Nagano và sau đó bắt xe buýt hoặc thuê xe tự lái từ Nagano đến Togakushi. Vậy nha, chúc các bạn một chuyến đi vui vẻ.